Hôm nay trong bài phân tích này, chúng ta sẽ cùng lật lại một hồ sơ có thật, thực sự là một câu chuyện vô cùng kinh hãi. Nó không chỉ đơn thuần là sự tàn khốc của chiến tranh đâu, mà là một phát hiện rùng rợn, hoàn toàn không tưởng, bị chôn vùi sâu dưới những cánh rừng rậm ở Việt Nam. Khác hẳn với những gì chúng ta thường nghe về chiến trường, bí ẩn này đã chạm đến những ranh giới tột cùng của sự sợ hãi. Để thực sự cảm nhận được sự rùng rợn của câu chuyện, chúng ta phải đặt mình vào hoàn cảnh vô cùng ngột ngạt và nguy hiểm của những người lính lúc bấy giờ. Thử hình dung xem, việc phải chui rút vào một cái ống đất chật hẹp, tối đen như mực, không khí thì đặc quánh mùi đất ẩm và tử khí. Mỗi tấc đất tiến lên đều có thể là một cái bẫy mình chật chờ. Thực sự, chỉ nghĩ đến thôi cũng đã thấy nghẹt thở rồi. Và đó chính là công việc hàng ngày của những người được gọi là lính chuột cống. Để hiểu rõ hơn thì đây chắc chắn là một trong những nhiệm vụ ám ảnh nhất trong toàn bộ cuộc chiến. Vũ khí của họ chỉ vỏn vẹn một chiếc đèn pin, một con dao găm và một khẩu súng ngắn. Vâng, chỉ có thế thôi để đối mặt với bóng tối đen đặc. Mỗi khi chuyển xuống lòng đất, họ đều ý thức rất rõ rằng đó hoàn toàn có thể là một chuyến đi không có ngày trở về. Giờ thì chúng ta bước sang phần đầu tiên, hành trình bước vào cõi hư vô. Mọi chuyện bắt đầu từ một nhiệm vụ dọn dẹp hầm ngầm tưởng chừng như rất đổi bình thường. Theo lời kể lại từ một cựu chiến binh, một câu chuyện ông đã giữ kín cho đến tận những ngày tháng cuối đời vì bệnh hiểm nghèo. Nhiệm vụ hôm đó đã đưa ông và một đồng đội xuống một độ sâu chưa từng có. Chúng ta hãy cùng theo dõi quá trình họ đi xuống nhé. Bắt đầu là một đường hầm đất thông thường, nhưng rồi họ phát hiện ra một tấm bạt được giấu kín, và tấm bạt ra, và thật không thể tin nổi, mở ra trước mắt họ là một dãy bậc thang bằng đá cổ kính phủ đầy rêu phong. À, mà khoan, điểm mấu chốt ở đây là những bậc thang có tuổi đời hàng thế kỷ này tuyệt đối không thể nào do lực lượng quân sự thời đó xây dựng được. Nó thuộc về một thứ gì đó xưa cũ hơn rất nhiều. Vừa dò dẫm từng bước xuống đáy cầu thang tăm tối, thứ chờ đón họ ở căn phòng chính không phải là sự tĩnh lặng của lòng đất, mà là một chi tiết khiến ai cũng phải lạnh gáy. Một ngọn đèn dầu vẫn đang leo lét cháy sáng. Sự hiện diện của ngọn lửa leo lét ấy giống như một hồi chuông báo động rung rợn. Thông điệp quá rõ ràng, họ chắc chắn không hề đơn độc dưới độ sâu đáng sợ này. Và điều này dẫn chúng ta đến phần 2, những phát hiện kỳ quái trong bóng tối. Những gì ẩn sau tấm bạt cuối cùng thực sự nằm ngoài mọi logic hay bất kỳ bài học quân sự nào. Mọi người tưởng tượng xem, bầu không khí lúc đó đặc quánh lại, căng thẳng tột độ. Gạt tấm bạt cuối cùng sang một bên, súng lăm lăm trên tay, nhưng cảnh tượng trước mắt lại cực kỳ dị thường. Có khoảng 10 người mặc trang phục đối phương ở đó, nhưng họ không hề cầm súng. Họ bị khóa chặt trong một trạng thái xuất thần tập thể, cứ liên tục lắc lư cơ thể tới lui. Ánh mắt họ đục ngầu, hoàn toàn vô hồn nhìn chằm chằm vào khoảng không. Thậm chí ánh đèn pin chói lóa, rọi thẳng vào mặt, hay nòng súng chĩa thẳng vào người, cũng không hề làm họ có một chút phản ứng nào. Cứ như thể tâm trí họ đã hoàn toàn rời khỏi thể xác vậy. Nhìn kỹ hơn một chút vào góc phòng, hai người lính Mỹ càng thấy khó hiểu hơn. Mối đe dọa về một cuộc đọ súng đã hoàn toàn tan biến. Tại sao ư? Vì vũ khí của những người này đều đã hoang rỉ và bị vứt chỏng chơ thành một đống. Không hề có mùi thuốc súng hay sự hoảng loạn của chiến trận. Thay vào đó, cả không gian hẹp ngập trong ánh đèn dầu vàng vọt ấy bị bao trùm bởi một cảm giác sợ hãi cổ xưa, rùng rợn đến thấu xương. Chuyển sang phần 3, bức tượng quỷ dữ, 8 xúc tu. Chúng ta sẽ cùng xem thứ gì đã khúc chặt tâm trí của những con người dưới đó. Cố gắng trấn tĩnh nhịp tim đang đập như đánh trống trong lồng ngực, những người lính quét ánh đèn pin lên phía trước. Và đây chính là tâm điểm của sự kinh hoàng. Ở vị trí trang trọng nhất của căn phòng là một bức tượng vàng rồng hình một người phụ nữ khỏa thân, nhưng nửa thân dưới của bà ta lại là 8 chiếc xúc tu khổng lồ thay vì chân người. Thực sự mà nói, trong một nền văn hóa Á Đông, một thứ dị hợm mang hình dáng tà thần cổ đại như thế này là điều vô cùng lạc lõng. Nó hoàn toàn xa lạ, chẳng có chút gì liên quan đến thực tại khốc liệt của cuộc chiến tranh đang diễn ra trên mặt đất cả. Đứng trước bức tượng, một cảm giác ma quái ập đến. Cả hai người lính bất ngờ cảm thấy một sự cám dỗ mãnh liệt. Một thôi thúc vô hình cứ giục giả họ phải tiến lại gần và chạm tay vào lớp vàng lạnh lẽo kia. Nhưng rất may, bản năng sinh tồn của những người lính dày dạn kinh nghiệm đã kịp thời chiến thắng. Bị bủa vây bởi sự ngột ngạt và nỗi khiếp sợ tột độ, họ quyết định dùng thuốc nổ C4 đánh sập toàn bộ lối vào, niêm phong vĩnh viễn căn hầm mộ này, rồi ba chân bốn cẳng bò ngược trở lên mặt đất nhanh nhất có thể. Nhưng cơn ác mộng chưa dừng lại ở đó. Trong lúc họ đang cuống cuồng, tuyệt vọng trèo lên những bậc thang đá cổ kính để chạy đua với thời gian trước khi khối C4 phát nổ, thì một âm thanh không thể lý giải đã dội lên từ dưới vực thẳm. Một giọng nói của phụ nữ cất lên, vang vẳng bám riết theo từng nhịp bước chân hoảng loạn của họ.
Thật sự là một trải nghiệm kinh hoàng đến tột cùng. Vậy thì ở phần 4 này, chúng ta sẽ cùng phân tích xem đây thực sự là ác quỷ hay chỉ là ảo giác chiến tranh. Khi đã trở lại mặt đất an toàn, thoát khỏi bóng tối ngột ngạt, bài phân tích này buộc chúng ta phải nhìn nhận lại một cách nghiêm túc. Có hai luồng giả thuyết chính được đưa ra để giải thích cho cảnh tượng phi lý dưới căn hầm đó. Một bên cho rằng đây là cuộc chạm trán siêu nhiên với một thế lực tâm linh cổ xưa, trong khi bên kia lại tin rằng đó đơn thuần là hậu quả của một sự suy sụp tâm lý tập thể do chiến tranh gây ra. Đầu tiên, hãy xem xét giả thuyết về tâm linh. Những chi tiết cực kỳ siêu thực như bậc thang đá hàng thế kỷ, bức tường 8 xúc tu và giọng nói vô hình, tất cả đều trùng khớp đến lạ lùng với những truyền thuyết dân gian huyền bí tại Đông Nam Á. Khu vực này vốn có rất nhiều những câu chuyện lưu truyền về ma rừng và những tà thần bị phong ấn. Việc những người lính phát hiện ra một không gian ngầm có cấu trúc như một đền thờ cổ, phần nào củng cố cho giả thuyết rằng có thể, chỉ là có thể thôi, họ đã vô tình phá vỡ một phong ấn của thứ gì đó vượt ngoài tầm hiểu biết của con người. Tuy nhiên, nói đi cũng phải nói lại, chúng ta hoàn toàn không thể phớt lờ các cơ sở y học và khoa học. Môi trường chiến đấu với áp lực sinh tử căng thẳng tột độ, cộng thêm tình trạng thiếu oxy nghiêm trọng dưới độ sâu hàng chục mét và đặc biệt là việc thường xuyên phơi nhiễm với các hóa chất cực độc. Đặt bộ não con người vào hoàn cảnh cực đoan đó, cùng với nỗi sợ hãi tột cùng, nó hoàn toàn có khả năng bị đánh lừa và tự động sáng tạo ra một cơn ác mộng ảo giác sống động như thật. Nói cách khác, ảo giác do sang chấn là một thực tế rất phổ biến trong chiến tranh. Thêm một điểm đáng lưu ý nữa, đó là bản thân thực tại trong cuộc chiến này đã bị bóp méo rất nhiều bởi các chiến thuật tâm lý. Có lẽ mọi người từng nghe tới chiến dịch linh hồn lang thang rồi đúng không? Việc quân đội dùng loa công suất lớn trên trực thăng để phát những âm thanh kêu gào ma quái nhằm uy hiếp tinh thần đối phương là một chiến thuật đã được ghi nhận. Khi việc cố tình tạo ra các hiện tượng siêu nhiên giả mạo là chuyện xảy ra hàng ngày, thì ranh giới giữa cái thật và cái ảo lại càng trở nên mong manh hơn bao giờ hết. Điều này dẫn đến một câu hỏi hóc búa, chạm đến bản chất sự nhận thức của chúng ta. Khi con người bị đẩy đến giới hạn tột cùng của sự kinh hoàng, trong một môi trường đầy chết chóc như vậy, liệu có phải chính tâm trí họ đã tự vẽ nên một ác quỷ để cụ thể hóa nỗi sợ hãi không? Hay, sâu dưới những tầng đất tối tăm kia, thực sự có những thế lực cổ đại đang bị lãng quên? Suy cho cùng, vụ nổ C4 kinh thiên động địa ngày hôm đó đã vùi lấp đi tất cả mọi bằng chứng, biến căn phòng trở thành một bí ẩn bị phong ấn vĩnh viễn dưới lòng đất. Bất kể đó là ảo ảnh sinh ra từ một tâm trí kiệt quệ hay thực sự là một tà thần cổ đại bằng vàng, câu chuyện này chắc chắn sẽ để lại trong chúng ta một sự ám ảnh sâu sắc. Lần tới, khi đứng trước một không gian hoang sơ, tối tăm và sâu thẳm, chúng ta có thể sẽ phải tự hỏi, rốt cuộc, điều gì đang thực sự ẩn náu dưới vực thẳm ngột ngạt đó?